Chào các bạn nha. Thì hôm nay mình bẫy trầu màu các bạn, nhưng mà không dính trầu màu, để dính cái em mặt trắng lại phá đám nè các bạn. Cho nên là đây cái em mặt trắng này cũng tơ à. Trong thời gian mình thấy mọc lông truyền nè, cũng rất là đẹp. Đây mình tạm thời mình giữ em này lại vào cám xem coi có anh em nào cần không. Mùa dịch ở nhà bẫy chim chơi nha các bạn, làm video clip cho các bạn giải trí lúc nhàn rỗi. Chúc các bạn xem clip vui vẻ. Chào tạm biệt. Rồi, đẹp quá.